Bài 1. Tôi có một số bạn bè đến thăm tôi vào tháng tới. Anna, tôi có một số bạn bè đến thăm tôi vào tháng tới. Điều đó thật thú vị. Bạn bè của bạn đến từ đâu? Họ đến từ các quốc gia khác nhau trên thế giới. Thật tuyệt vời khi có những người bạn từ nhiều nền tảng khác nhau. Vâng, tôi mong muốn được cho họ thấy xung quanh và dành thời gian cho nhau. Bạn đã lên kế hoạch cho bất kỳ hoạt động hoặc địa điểm nào để tham quan chưa? Tôi đang nghĩ đến việc đưa họ đến một số điểm du lịch nổi tiếng trong thành phố của chúng tôi. Đó là một ý tưởng tuyệt vời. Họ sẽ được trải nghiệm văn hóa địa phương. Tôi cũng muốn giới thiệu họ với các nhà hàng và quán cà phê yêu thích của chúng tôi. Họ sẽ đánh giá cao việc thử các loại ẩm thực khác nhau. Chắc chắn rồi. Thực phẩm là một cách tuyệt vời để kết nối và chia sẻ kinh nghiệm. Bạn bè của bạn có sở thích hoặc sở thích cụ thể nào không? Vâng, tôi đã hỏi họ về sở thích của họ để làm cho chuyến thăm của họ trở nên thú vị. Cẩn trọng anh đấy, John. Họ sẽ đánh giá cao sự chu đáo. Tôi muốn họ có một khoảng thời gian đáng nhớ trong chuyến thăm của họ. Tôi chắc chắn rằng họ sẽ có một trải nghiệm tuyệt vời với bạn như là người hướng dẫn của họ. Cảm ơn, Anna. Tôi rất hào hứng để cùng nhau tạo ra những kỷ niệm mới. Thật đặc biệt khi dành thời gian với bạn bè, đặc biệt là từ các nơi khác nhau trên thế giới. Tôi đồng ý, Anna. Đó là một cơ hội để học hỏi, phát triển và củng cố các kết nối của chúng ta. Thưởng thức công việc chuẩn bị đi, John. Tôi hy vọng tất cả các bạn có một khoảng thời gian tuyệt vời. Cảm ơn, Anna. Tôi sẽ đảm bảo cho họ thấy những gì tốt nhất mà thành phố của chúng tôi cung cấp. Tôi chắc chắn rằng họ sẽ trân trọng những khoảnh khắc và đánh giá cao lòng hiếu khách của bạn. Tôi biết ơn tình bạn của họ và cơ hội để tạo ra những kỷ niệm lâu dài. Tình bạn không biết ranh giới. Hãy có một khoảng thời gian tuyệt vời với bạn bè của bạn, John. Cảm ơn, Anna. Tôi sẽ đảm bảo rằng đó là một chuyến thăm đáng nhớ cho tất cả chúng ta. Bài 2. Tôi đã từng lộn xộn khi tôi còn là một đứa trẻ. Anna, tôi đã từng lộn xộn khi tôi còn nhỏ. Thật sao? Làm thế nào vậy? Nói cho tôi biết thêm. Tôi sẽ để đồ chơi của mình rải rác khắp nơi. Nghe có vẻ như một hành vi điển hình của trẻ em. Vâng, bố mẹ tôi luôn bảo tôi dọn dẹp phòng. Bạn có cảm thấy khó khăn trong việc sắp xếp mọi thứ? Vâng, tôi đã phải vật lộn với việc giữ mọi thứ theo trật tự hồi đó. Trẻ em thường lộn xộn khi chúng khám phá và chơi đùa. Tôi đoán tôi thích chơi hơn là dọn dẹp. Điều đó có thể hiểu được. Thời gian chơi rất quan trọng đối với trẻ em. Khi lớn lên, tôi đã học được tầm quan trọng của việc có tổ chức. Thật tuyệt khi bạn phát triển kỹ năng đó theo thời gian. Vâng, có tổ chức giúp tôi tập trung và hiệu quả ngay bây giờ. Đó là một kỹ năng quý giá để có trong nhiều khía cạnh của cuộc sống. Chắc chắn rồi, nó đã tạo ra một sự khác biệt tích cực cho tôi. Bạn đã tìm thấy chiến lược nào phù hợp với bạn chưa? Vâng, tôi đảm bảo có những nơi được chỉ định cho đồ đạc của tôi. Đó là một cách tiếp cận thông minh. Nó giúp giữ mọi thứ gọn gàng. Tôi cũng cố gắng dọn dẹp sau khi tôi đi. Đó là một thói quen tốt để phát triển. Nó tiết kiệm thời gian và công sức sau này. Nó có,
và nó cũng mang lại cho tôi cảm giác bình tĩnh và trật tự. Thật thỏa mãn khi mọi thứ được tổ chức, phải không? Chắc chắn rồi. Nó giúp tạo ra một môi trường sống dễ chịu. Tôi rất vui vì bạn đã học cách tổ chức hơn, John. Cảm ơn, Anna. Đó là một sự thay đổi tích cực trong cuộc sống của tôi. Không bao giờ là quá muộn để phát triển những thói quen tốt. Đúng vậy, Anna. Tôi tiếp tục phấn đấu để cải thiện. Tôi ngưỡng mộ sự tiến bộ của bạn. Tiếp tục công việc tốt. Cảm ơn sự khuyến khích của bạn, Anna. Tôi đánh giá cao điều đó. Chào mừng bạn, John. Hãy nhớ rằng, những bước nhỏ dẫn đến những thay đổi lớn. Tôi sẽ ghi nhớ điều đó. Cảm ơn, Anna. Bài 3. Tôi nghe nói bạn thích giữ dáng ngay bây giờ. Anna, tôi nghe nói bây giờ cô thích giữ dáng. Vâng, đúng vậy. Tôi thích chăm sóc sức khỏe của mình. Thật tuyệt. Bạn làm những loại hoạt động nào để giữ dáng? Tôi đi chạy và tập một số bài tập rèn luyện sức mạnh. Chạy là một cách tốt để cải thiện thể lực tim mạch. Đó cũng là một cách tuyệt vời để giải tỏa tâm trí của tôi và giảm căng thẳng. Tôi có thể tưởng tượng cảm giác tự do khi chạy. Thật sảng khoái khi ở ngoài trời và kết nối với thiên nhiên. Bạn có một tuyến đường hoặc đường mòn yêu thích mà bạn chạy không? Tôi thích chạy dọc theo bờ sông gần nơi ở của tôi. Nghe có vẻ như một con đường tuyệt đẹp và yên bình. Nó chắc chắn giúp tôi thư giãn và tận hưởng môi trường xung quanh. Còn các bài tập rèn luyện sức mạnh của bạn thì sao? Có cái cụ thể nào không? Tôi thực hiện các bài tập trọng lượng cơ thể như chống đẩy, ngồi xổm và ván ván. Đó là những bài tập hiệu quả để xây dựng sức mạnh và làm săn chắc cơ bắp. Có, chúng yêu cầu thiết bị tối thiểu và có thể được thực hiện ở bất cứ đâu. Thật tiện lợi. Bạn không cần một phòng tập thể dục để giữ dáng. Chính xác. Tôi thích sự linh hoạt khi tập thể dục ở nhà hoặc ngoài trời. Thật truyền cảm hứng khi thấy sự cống hiến của bạn cho thể dục, Anna. Cảm ơn, John. Nó đã trở thành một phần quan trọng trong lối sống của tôi. Bạn có nhận thấy bất kỳ thay đổi tích cực nào kể từ khi bạn bắt đầu? Chắc chắn rồi. Tôi có nhiều năng lượng hơn và cảm thấy mạnh mẽ hơn về tổng thể. Thật tuyệt vời. Thật tuyệt vời những gì tập thể dục thường xuyên có thể làm được. Đó là sự thật. Chăm sóc cơ thể của chúng ta rất quan trọng đối với hạnh phúc của chúng ta. Cô đang là một ví dụ tuyệt vời, Anna. Tiếp tục công việc tốt. Cảm ơn, John. Tôi khuyến khích bạn tìm các hoạt động mà bạn cũng thích. Tôi chắc chắn sẽ ghi nhớ điều đó. Sự nhiệt tình của bạn là truyền cảm hứng. Tôi rất vui khi nghe điều đó, John. Hãy hỗ trợ lẫn nhau trong hành trình tập thể dục của chúng tôi. Đúng vậy, Anna. Cùng nhau, chúng ta có thể đạt được mục tiêu sức khỏe của mình. Đó là tinh thần, John. Đây là một lối sống lành mạnh và năng động. Bài học 4. Tôi nghe nói bạn không thường lo lắng về tiền bạc. Anna, tôi nghe nói cô không phải lo lắng về tiền bạc. Vâng, điều đó đúng. Tôi cố gắng không căng thẳng về điều đó. Thật ấn tượng.
Làm thế nào để bạn không lo lắng? Thay vào đó, tôi tập trung vào việc biết ơn những gì tôi có. Đó là một tư duy tích cực để có. Lòng biết ơn là quan trọng. Tôi tin rằng lo lắng không giải quyết được vấn đề, vì vậy tôi cố gắng giữ bình tĩnh. Đó là một cách tiếp cận khôn ngoan. Lo lắng chỉ làm tăng thêm căng thẳng không cần thiết. Chính xác. Tôi ưu tiên sống trong khả năng của mình và chú ý đến chi phí của mình. Sống trong khả năng của bạn là một cách tốt để duy trì sự ổn định tài chính. Tôi cũng cố gắng tiết kiệm tiền và lên kế hoạch cho tương lai. Tiết kiệm là một thói quen thông minh. Nó cung cấp một cảm giác an toàn. Vâng, có một đệm tài chính mang lại sự an tâm. Bạn có lời khuyên nào để quản lý tiền một cách hiệu quả không? Tôi thiết lập ngân sách và theo dõi chi phí của mình để luôn cập nhật mọi thứ. Lập ngân sách là điều cần thiết để kiểm soát tài chính. Tôi cũng tránh mua hàng bốc đồng và ưu tiên nhu cầu của mình hơn mong muốn. Đó là một cách tiếp cận kỷ luật. Nó giúp tránh các chi phí không cần thiết. Phải mất thời gian để phát triển những thói quen này, nhưng chúng đã phục vụ tôi rất tốt. Thật là truyền cảm hứng khi thấy trách nhiệm tài chính của bạn, Anna. Cảm ơn, John. Đó là một quá trình học tập liên tục. Tôi đánh giá cao quan điểm của bạn. Đó cũng là thứ tôi có thể làm việc. Phát triển một mối quan hệ lành mạnh với tiền bạc là điều quan trọng đối với tất cả mọi người. Tôi đồng ý, đó là về việc tìm kiếm sự cân bằng và chú ý đến các lựa chọn của chúng tôi. Đúng vậy, John. Tiền không nên tiêu hao hạnh phúc của chúng ta. Những lời khôn ngoan, Anna. Cảm ơn bạn đã chia sẻ những hiểu biết của bạn. Chào mừng bạn, John. Hãy tiếp tục ưu tiên hạnh phúc của chúng ta hơn lo lắng về tiền bạc. Tôi đồng hành cùng cô, Anna. Đây là một tư duy không lo lắng và ổn định tài chính. Chúc mừng điều đó, John. Cầu mong chúng ta tìm thấy sự bình yên và hài lòng trong mọi khía cạnh của cuộc sống của chúng ta. Bài học 5. Tôi nghe nói bạn đến từ Argentina. Chào, Anna. Tôi nghe nói anh đến từ Argentina. Vâng, đúng vậy. Tôi đến từ Argentina. Thật tuyệt vời. Bạn đến từ khu vực nào của Argentina? Tôi đến từ thủ đô Buenos Aires. Buenos Aires được biết đến với nền văn hóa sôi động của nó, phải không? Vâng, đó là một thành phố đầy nghệ thuật, âm nhạc và nhảy tango. Nhảy tango nghe có vẻ hấp dẫn. Bạn đã bao giờ thử nó chưa? Vâng, tôi đã học tango ở Argentina. Điều đó thật ấn tượng. Tôi rất thích được nhìn thấy bạn nhảy một ngày nào đó. Có lẽ một lúc nào đó tôi có thể chỉ cho bạn một vài bước. Điều đó sẽ thật tuyệt vời. Tôi rất vui khi được tìm hiểu thêm về văn hóa của bạn. Tôi rất vui khi được chia sẻ thêm về Argentina với bạn. Một số món ăn truyền thống Argentina mà bạn thích là gì? Empanadas và asado rất phổ biến ở Argentina. Empanadas nghe có vẻ ngon. Chúng chứa đầy những gì? Empanadas có thể có nhiều loại nhân khác nhau như thịt, phô mai hoặc rau. Tôi cảm thấy đói chỉ khi nghĩ về điều đó. Bạn có yêu thích không?
Yêu thích của tôi là em panda đầy thịt truyền thống. Tôi muốn thử một ngày nào đó. Argentina được biết đến với thịt bò, phải không? Đúng vậy, Argentina nổi tiếng với thịt bò chất lượng cao. Tôi có thể tưởng tượng hương vị thơm ngon. Nó phải thật tuyệt vời. Nó chắc chắn là như vậy. Văn hóa nướng rất mạnh ở Argentina. Nghe có vẻ như thiên đường của một người yêu thịt. Chắc chắn là vậy. Asado, hay thịt nướng, là một truyền thống được yêu thích. Tôi không thể chờ đợi để khám phá thêm văn hóa và ẩm thực của Argentina. Tôi rất vui vì anh quan tâm, John. Có rất nhiều thứ để khám phá. Cảm ơn bạn đã chia sẻ một cái nhìn thoáng qua về Argentina với tôi, Anna. Chào mừng bạn, John. Tôi rất vui khi được chia sẻ di sản của tôi với bạn. Tôi rất biết ơn khi có bạn là một người bạn từ Argentina. Tương tự như vậy, John, tình bạn kết nối các nền văn hóa là đặc biệt. Đúng vậy, Anna. Chúng ta hãy tiếp tục học hỏi và tôn vinh sự khác biệt của chúng ta. Nghe giống như một kế hoạch, John. Chúc mừng tình bạn và khám phá văn hóa. Bài 6. Tôi nghe bạn kiểm tra tiêu đề mỗi ngày. Anna, tôi nghe thấy cô kiểm tra các tiêu đề hàng ngày. Vâng, điều đó đúng. Tôi thích được thông báo. Đó là một thói quen tốt. Bạn thường sử dụng những nguồn nào? Tôi đọc các trang web tin tức và theo dõi các cơ quan tin tức đáng tin cậy. Điều quan trọng là phải lấy thông tin từ các nguồn đáng tin cậy. Chắc chắn rồi. Tôi ưu tiên tính chính xác và uy tín. Làm thế nào để bạn cập nhật những tin tức mới nhất? Tôi muốn kiểm tra các tiêu đề vào buổi sáng. Đó là một cách tốt để bắt đầu ngày mới thông tin. Nó giúp tôi nhận thức được những gì đang xảy ra trên thế giới. Bạn có chủ đề tin tức yêu thích nào mà bạn theo dõi không? Tôi quan tâm đến tin tức thế giới, chính trị và khoa học. Đó là những chủ đề đa dạng và quan trọng cần được thông báo. Tôi tin rằng việc cập nhật thông tin giúp tôi hiểu thế giới tốt hơn. Thật tuyệt khi có một cái nhìn rộng rãi về các vấn đề hiện tại. Vâng, nó cũng cho phép tôi tham gia vào các cuộc trò chuyện có ý nghĩa. Đó là sự thật. Được thông báo giúp ích trong các cuộc thảo luận và tranh luận. Nó cũng giúp tôi hình thành ý kiến của riêng mình dựa trên sự thật. Đó là một khía cạnh quan trọng của tư duy phản biện. Tôi đồng ý, điều quan trọng là phải suy nghĩ nghiêm túc về thông tin chúng ta tiêu thụ. Bạn có lời khuyên nào cho những người muốn bắt đầu kiểm tra tiêu đề thường xuyên không? Bắt đầu bằng cách tìm các nguồn tin tức uy tín phù hợp với sở thích của bạn. Đó là bước đầu tiên tốt để đảm bảo thông tin đáng tin cậy. Ngoài ra, hãy dành một thời gian cụ thể để đọc các tiêu đề mỗi ngày. Tính nhất quán là chìa khóa khi phát triển một thói quen. Vâng, và hãy nhớ tiếp cận tin tức với một tâm trí cởi mở. Đó là một lời nhắc nhở đáng giá, Anna. Cảm ơn bạn đã chia sẻ. Chào mừng bạn, John. Hãy tò mò và thông báo. Tôi sẽ làm, Anna. Đây là để cùng nhau cập nhật và thông tin đầy đủ. Chúc mừng điều đó, John. Hãy tiếp tục học hỏi và phát triển thông qua kiến thức. Bài 7.
bạn có nhận thấy rằng xe buýt ở đây cũ và chậm không? Anna, bạn có nhận thấy rằng xe buýt ở đây cũ và chậm không? Vâng, tôi có. Đôi khi nó có thể gây bực bội. Đó là sự thật. Xe buýt chậm có thể làm cho việc đi lại lâu hơn. Và những chiếc xe buýt cũ cũng không thoải mái lắm. Đó là một nhược điểm. Chúng ta có thể sử dụng xe buýt hiện đại và hiệu quả hơn. Tôi đồng ý, xe buýt mới hơn sẽ mang lại trải nghiệm tốt hơn cho hành khách. Một vấn đề khác là ô nhiễm gây ra bởi những chiếc xe buýt cũ này. Vâng, nó liên quan đến môi trường và sức khỏe của chúng ta. Chúng ta nên khuyến khích sử dụng các phương tiện giao thông sạch hơn và xanh hơn. Chắc chắn rồi. Đầu tư vào xe buýt thân thiện với môi trường sẽ có lợi. Nó sẽ giúp giảm ô nhiễm không khí và cải thiện chất lượng không khí. Và nó sẽ góp phần vào một tương lai bền vững hơn. Bạn có nghĩ rằng có bất kỳ kế hoạch nào để cập nhật đội xe buýt không? Tôi không chắc, nhưng nó sẽ đáng để xem xét. Có lẽ chúng ta có thể nâng cao nhận thức về sự cần thiết của những chiếc xe buýt tốt hơn. Đó là một ý kiến hay. Chúng ta có thể bắt đầu các cuộc trò chuyện và ủng hộ sự thay đổi. Mỗi bước nhỏ đều có giá trị để có một hệ thống giao thông tốt hơn. Chính xác. Hãy hướng tới một giải pháp hiệu quả và thân thiện với môi trường hơn. Tôi rất vui vì chúng tôi chia sẻ mối quan tâm tương tự, Anna. Tôi cũng vậy, John. Cùng nhau, chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt. Hãy tiếp tục cuộc trò chuyện và tìm cách để mang lại sự thay đổi tích cực. Tôi đồng hành cùng anh về chuyện đó, John. Những nỗ lực của chúng tôi có thể dẫn đến một tương lai tốt đẹp hơn cho tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã thảo luận về chủ đề quan trọng này, Anna. Chào mừng bạn, John. Luôn luôn tốt khi có những cuộc trò chuyện này và hành động. Đây là một hệ thống giao thông xanh hơn và hiệu quả hơn. Chúc mừng điều đó, John. Hãy biến nó thành hiện thực. Bài 8. Bạn đã nghe nói về thuế cao đối với ô tô chưa? Anna, bạn đã nghe nói về thuế cao đối với xe hơi chưa? Có, khá tốn kém để sở hữu một chiếc xe hơi ở đây. Thật không may. Thuế cao có ảnh hưởng đến nhiều người không? Vâng, nó làm cho việc sở hữu xe hơi ít phải chăng hơn đối với nhiều người. Tôi có thể tưởng tượng nó là một gánh nặng cho tài chính của người dân. Có thể, đặc biệt là đối với những người có thu nhập thấp hơn. Có lý do nào đưa ra cho thuế xe hơi cao không? Nó thường được biện minh như một cách để giảm tắc nghẽn giao thông và ô nhiễm. Tôi hiểu rồi. Họ đang sử dụng nó như một biện pháp răn đe để hạn chế sử dụng xe hơi. Vâng, nó nhằm mục đích thúc đẩy các phương thức vận chuyển thay thế. Có khuyến khích nào để khuyến khích các lựa chọn giao thông xanh hơn không? Một số thành phố cung cấp ưu đãi cho việc sử dụng phương tiện giao thông công cộng hoặc đi xe đạp. Đó là một bước đi tích cực để giảm ô nhiễm. Và nó cũng giúp giảm bớt tắc nghẽn giao thông. Tôi cho rằng đó là sự đánh đổi giữa sự tiện lợi và bền vững. Vâng, tìm kiếm sự cân bằng là chìa khóa cho một hệ thống giao thông tốt hơn. Bạn có nghĩ rằng thuế xe hơi cao đã có hiệu quả? Thật khó để nói, nó phụ thuộc vào các yếu tố khác nhau. Sẽ rất thú vị khi thấy tác động đến việc sử dụng xe hơi. Chắc chắn rồi.
Nghiên cứu các hiệu ứng có thể cung cấp những hiểu biết có giá trị. Tôi hy vọng doanh thu thuế sẽ được sử dụng để cải thiện cơ sở hạ tầng. Đó sẽ là lý tưởng, để thấy những lợi ích hữu hình từ thuế. Hãy cập nhật thông tin và xem có bất kỳ thay đổi nào được đề xuất không. Đồng ý, điều quan trọng là phải nhận thức được bất kỳ sự phát triển nào. Cảm ơn bạn đã thảo luận về chủ đề này, Anna. Thật sâu sắc. Chào mừng bạn, John. Luôn luôn tốt để trao đổi quan điểm. Đây là một hệ thống giao thông vừa bền vững vừa dễ tiếp cận. Chúc mừng điều đó, John. Hãy tiếp tục khám phá các cách để cải thiện nó. Bài 9. Bạn có biết hiệu sách ở đâu không? Anna, bạn có biết hiệu sách ở đâu không? Vâng, có một cái ngay dưới đường. Cảm ơn, Anna. Tôi đã muốn mua một cuốn sách mới. Chào mừng bạn, John. Thưởng thức việc mua sách của bạn. Sẽ làm được. Bạn có đề xuất sách nào không? Bạn quan tâm đến thể loại nào? Tôi thích những cuốn sách bí ẩn và khoa học viễn tưởng. Trong trường hợp đó, tôi khuyên bạn nên xem Cô gái có hình xăm rồng của Stieg Larsson và Dune của Frank Herbert. Những điều đó nghe có vẻ hấp dẫn. Tôi sẽ tìm họ. Cảm ơn, Anna. Chào mừng bạn, John. Chúc bạn đọc sách vui vẻ. Cô cũng vậy, Anna. Chúc một ngày tuyệt vời. Anh cũng vậy, John. Hãy chăm sóc và tận hưởng chuyến thăm hiệu sách của bạn. Bài 10. Bạn thích thú cưng lớn hay thú cưng nhỏ? Anna, bạn thích thú cưng lớn hay thú cưng nhỏ, và tại sao? Tôi thích thú cưng nhỏ hơn vì chúng dễ quản lý hơn. Điều đó có ý nghĩa. Vật nuôi nhỏ đòi hỏi ít không gian hơn. Có, họ có thể thoải mái trong các căn hộ hoặc những ngôi nhà nhỏ hơn. Một số ví dụ về vật nuôi nhỏ bạn thích là gì? Tôi thích mèo và chó nhỏ như Chihuahua hoặc Pomeranian. Chó và mèo nhỏ có thể là bạn đồng hành tuyệt vời. Chúng cũng dễ xử lý và chăm sóc hơn. Còn anh thì sao, John? Bạn thích thú cưng lớn hay nhỏ? Tôi thực sự thích thú cưng lớn như Labrador Retriever hoặc Golden Retriever. Chó lớn có thể rất thân thiện và tuyệt vời cho các hoạt động ngoài trời. Vâng, họ có thể là người bạn đồng hành tuyệt vời cho những cuộc phiêu lưu. Tuy nhiên, vật nuôi lớn đòi hỏi nhiều không gian và tập thể dục hơn. Đó là sự thật, và họ cũng có thể cần trải chuốt nhiều hơn. Thật thú vị khi sở thích của chúng ta khác nhau khi nói đến vật nuôi. Vâng, nó phụ thuộc vào lối sống và sở thích cá nhân của chúng tôi. Cuối cùng, điều quan trọng nhất là dành tình yêu và chăm sóc cho thú cưng của chúng ta, bất kể kích thước của chúng. Đúng vậy, John. Thú cưng mang lại niềm vui và sự đồng hành cho cuộc sống của chúng ta. Cảm ơn bạn đã chia sẻ suy nghĩ của bạn, Anna. Chào mừng bạn, John. Luôn luôn tuyệt khi thảo luận về thú cưng. Thật vậy. Chúc một ngày tuyệt vời, Anna. Anh cũng vậy, John. Hãy chăm sóc và tận hưởng thời gian của bạn với thú cưng của bạn, bất kể kích thước của chúng. Bài 11. Bạn tìm thấy cuộc sống đại học như thế nào cho đến nay? Anna,
bạn tìm thấy cuộc sống đại học như thế nào cho đến nay? Đó là một trải nghiệm khá thú vị, John. Còn anh thì sao? Tôi cũng đang tận hưởng nó, có rất nhiều thứ để khám phá và học hỏi. Chắc chắn rồi. Môi trường học tập rất kích thích và đầy thách thức. Tôi đồng ý, các giáo sư am hiểu và đam mê các môn học của họ. Thật là truyền cảm hứng khi được bao quanh bởi những sinh viên có động lực và có động lực. Tôi cũng rất ấn tượng bởi một loạt các hoạt động ngoại khóa có sẵn. Vâng, tham gia các câu lạc bộ và tổ chức đã cho phép tôi theo đuổi sở thích của mình. Đó là một cách tuyệt vời để gặp gỡ những người mới và kết bạn suốt đời. Chắc chắn rồi. Khía cạnh xã hội của cuộc sống đại học rất thú vị và năng động. Bạn đã phải đối mặt với bất kỳ thách thức nào để thích nghi với cuộc sống đại học chưa? Quản lý thời gian có một chút thách thức, nhưng tôi đang học cách ưu tiên. Tôi có thể liên hệ, cân bằng các môn học, bài tập và cuộc sống cá nhân đòi hỏi phải có kế hoạch. Đúng vậy, nhưng đó cũng là thời điểm phát triển cá nhân và khám phá bản thân. Chắc chắn rồi. Trường đại học cung cấp một nền tảng để chúng tôi khám phá niềm đam mê và sở thích của mình. Và nó chuẩn bị cho chúng ta sự nghiệp tương lai và nguyện vọng nghề nghiệp. Cơ sở vật chất và tài nguyên của khuôn viên trường cũng rất ấn tượng. Thư viện, phòng thí nghiệm và không gian học tập rất quan trọng cho sự thành công trong học tập của chúng tôi. Tôi đánh giá cao các dịch vụ hỗ trợ được cung cấp, như dạy kèm và tư vấn nghề nghiệp. Họ cung cấp hướng dẫn có giá trị và giúp chúng tôi điều hướng cuộc sống đại học. Đừng quên các sự kiện xã hội và truyền thống của khuôn viên trường. Họ tạo thêm cảm giác vui vẻ và tinh thần cộng đồng cho trải nghiệm đại học của chúng tôi. Nhìn chung, cuộc sống đại học là một chương độc đáo và đáng nhớ trong cuộc sống của chúng ta. Đúng vậy, John. Hãy nắm bắt mọi cơ hội và tận dụng tối đa nó. Tôi không thể đồng ý hơn nữa, Anna. Đây là một hành trình đại học trọn vẹn và bổ ích. Bài 12. Bạn đã cân nhắc vay thế chấp bất động sản chưa? Anna, bạn đã cân nhắc vay thế chấp bất động sản chưa? Vâng, John. Tôi đang nghĩ đến việc mua một ngôi nhà và khám phá các lựa chọn thế chấp. Đó là một quyết định lớn. Bạn đã nghiên cứu các loại khoản vay thế chấp khác nhau chưa? Tôi có các khoản thế chấp lãi suất cố định và lãi suất điều chỉnh để xem xét. Sự khác biệt giữa hai là gì? Thế chấp lãi suất cố định có lãi suất ổn định trong suốt thời hạn cho vay, trong khi thế chấp lãi suất điều chỉnh có lãi suất thay đổi có thể thay đổi theo thời gian. Thú vị. Bạn đã nghĩ về khoản thanh toán trước chưa? Vâng, tôi đang tiết kiệm để trả trước. Đó là tỷ lệ phần trăm của giá mua của ngôi nhà. Điều quan trọng là phải có đủ tiền tiết kiệm để trả trước để đảm bảo thế chấp. Chắc chắn rồi. Người cho vay thường yêu cầu một khoản thanh toán trước để đủ điều kiện nhận khoản vay thế chấp. Bạn đã kiểm tra điểm tín dụng của mình chưa? Nó ảnh hưởng đến tính đủ điều kiện thế chấp. Vâng, tôi đã theo dõi điểm tín dụng của mình và làm việc để cải thiện nó. Đó là một bước tốt. Điểm tín dụng cao hơn có thể dẫn đến các điều khoản vay tốt hơn. Tôi cũng đang xem xét thời hạn cho vay. Nó có thể ảnh hưởng đến các khoản thanh toán hàng tháng.
Thời hạn cho vay ngắn hơn thường có các khoản thanh toán hàng tháng cao hơn, nhưng chi phí lãi tổng thể thấp hơn. Thời hạn cho vay dài hơn có thể có các khoản thanh toán hàng tháng thấp hơn, nhưng chi phí lãi suất cao hơn theo thời gian. Bạn đã bắt đầu so sánh lãi suất từ các nhà cho vay khác nhau chưa? Vâng, tôi đã nghiên cứu và nhận báo giá từ các nhà cho vay khác nhau để tìm mức giá cạnh tranh. Điều quan trọng là phải mua sắm xung quanh và so sánh các ưu đãi để có được ưu đãi tốt nhất. Chắc chắn rồi. Tôi muốn tìm một khoản vay thế chấp với các điều khoản và lãi suất thuận lợi. Bạn đã cân nhắc việc được chấp thuận trước cho một khoản vay thế chấp chưa? Có, phê duyệt trước có thể giúp tôi hiểu rõ hơn về ngân sách của mình và làm cho quá trình mua nhà suôn sẻ hơn. Đó là một động thái khôn ngoan. Phê duyệt trước cho người bán thấy rằng bạn là một người mua nghiêm túc. Tôi cũng sẽ tính đến các chi phí khác như thuế tài sản và bảo hiểm. Điểm hay. Những chi phí đó nên được xem xét trong khả năng chi trả tổng thể của tài sản. Đó là một quá trình toàn diện, nhưng tôi rất hào hứng với khả năng sở hữu một ngôi nhà. Tôi chúc bạn may mắn, Anna. Mua nhà là một cột mốc quan trọng. Cảm ơn, John. Tôi sẽ đảm bảo đánh giá cẩn thận các lựa chọn của mình và đưa ra quyết định sáng suốt. Bài 13. Bạn có nghĩ rằng sự hướng dẫn của cha mẹ là quan trọng đối với trẻ em không? Anna, bạn có nghĩ rằng sự hướng dẫn của cha mẹ là quan trọng đối với trẻ em không? Đúng vậy, John. Cha mẹ đóng một vai trò quan trọng trong việc hướng dẫn con cái của họ. Một số lĩnh vực cần sự hướng dẫn của cha mẹ là gì? Cha mẹ cung cấp hướng dẫn trong các lĩnh vực như giáo dục, giá trị và kỹ năng sống. Làm thế nào cha mẹ có thể hướng dẫn con cái của họ trong giáo dục? Họ có thể khuyến khích học tập, cung cấp nguồn lực và hỗ trợ các mục tiêu học tập của họ. Còn về việc dạy các giá trị thì sao? Cha mẹ có thể thấm nhuần các giá trị như trung thực, tử tế và tôn trọng thông qua hành động và cuộc trò chuyện của họ. Cha mẹ cũng có thể hướng dẫn con cái phát triển các kỹ năng sống thiết yếu. Chẳng hạn như Các kỹ năng như giao tiếp, giải quyết vấn đề và ra quyết định. điều quan trọng là cha mẹ phải là hình mẫu tích cực, phải không? Chắc chắn rồi. Trẻ em thường học bằng cách quan sát hành vi của cha mẹ. Còn việc thiết lập ranh giới và kỷ luật thì sao? Thiết lập ranh giới thích hợp và kỷ luật nhất quán giúp trẻ hiểu được giới hạn và hậu quả. Làm thế nào cha mẹ có thể hướng dẫn trẻ đưa ra lựa chọn tốt? Họ có thể giúp trẻ hiểu được kết quả tiềm năng của sự lựa chọn của chúng và cung cấp hướng dẫn về việc đưa ra quyết định khôn ngoan. Điều gì sẽ xảy ra nếu cha mẹ không đồng ý về một số khía cạnh của hướng dẫn? Điều quan trọng là cha mẹ phải có những cuộc thảo luận cởi mở và tôn trọng để tìm ra điểm chung. Giao tiếp đóng vai trò gì trong sự hướng dẫn của cha mẹ? Bài 14. Bạn đã bao giờ nghĩ đến việc đi du lịch đến Bắc Cực chưa? Anna, bạn đã bao giờ nghĩ đến việc đi du lịch đến Bắc Cực chưa? Vâng, John. Đó là một ý tưởng hấp dẫn để khám phá một điểm đến độc đáo như vậy. Điều gì thu hút bạn đến Bắc Cực? Vẻ đẹp nguyên sơ của khu vực Bắc Cực và cơ hội chứng kiến môi trường vùng cực. Phải là một trải nghiệm đáng kinh ngạc khi nhìn cận cảnh băng và động vật hoang dã ở vùng cực. Chắc chắn rồi. Động vật hoang dã Bắc Cực,
như gấu Bắc Cực và hải cẩu, là một cảnh tượng đáng để chiêm ngưỡng. Bạn nghĩ sẽ khó khăn như thế nào để đến Bắc Cực? Đó là một địa điểm xa xôi và cực đoan, vì vậy chắc chắn nó sẽ đòi hỏi phải có kế hoạch và chuẩn bị cẩn thận. Bạn sẽ chọn phương thức vận chuyển nào cho chuyến đi? Nhiều khả năng, một con tàu phá băng hoặc một chuyến thám hiểm có hướng dẫn sẽ là lựa chọn an toàn và thiết thực nhất. Sẽ thật tuyệt vời khi đi thuyền qua vùng nước băng giá và chứng kiến cảnh quan Bắc Cực. Chắc chắn rồi. Những tảng băng trôi rộng lớn và phong cảnh đóng băng sẽ là giấc mơ của một nhiếp ảnh gia. Tôi tự hỏi sẽ như thế nào khi trải nghiệm ánh sáng ban ngày hoặc bóng tối liên tục ở Bắc Cực. Sẽ là một cảm giác độc đáo khi chứng kiến ngày cực hoặc hiện tượng đêm cực. Có bất kỳ hoạt động hoặc cuộc phiêu lưu cụ thể nào mà bạn muốn thử khi ở Bắc Cực không? Trượt chó, câu cá trên băng và thậm chí có thể cắm trại trên băng sẽ là những trải nghiệm ly kỳ. Nghe có vẻ như một cuộc phiêu lưu của cả đời, nhưng chúng ta cũng nên xem xét tác động môi trường. Chắc chắn rồi. Thực hành du lịch bền vững và tôn trọng hệ sinh thái Bắc Cực mong manh nên được ưu tiên hàng đầu. Có bất kỳ biện pháp phòng ngừa hoặc cân nhắc an toàn nào mà chúng ta nên ghi nhớ không? Có, được trang bị quần áo phù hợp, công cụ điều hướng và tuân theo hướng dẫn của hướng dẫn viên có kinh nghiệm là rất quan trọng. Điều quan trọng là phải ưu tiên an toàn trong một môi trường khắc nghiệt như vậy. Chắc chắn rồi. Điều kiện thời tiết và các mối nguy tiềm ẩn đòi hỏi sự thận trọng và chuẩn bị. Bất chấp những thách thức, du lịch đến Bắc Cực sẽ mang đến những kỷ niệm khó quên. Đó sẽ là một hành trình một lần trong đời sẽ để lại ấn tượng lâu dài. Hãy giữ Bắc Cực trong danh sách du lịch của chúng tôi, Anna. Đó là một cuộc phiêu lưu đáng để theo đuổi. Đúng vậy, John. Khám phá Bắc Cực và trải nghiệm những điều kỳ diệu của nó sẽ là một giấc mơ trở thành sự thật. Bài 15. Bạn đã bao giờ trải qua một trận động đất chưa? Anna, bạn đã bao giờ trải qua một trận động đất chưa? Vâng, John. Tôi đã từng trải qua một vài trận động đất trong quá khứ. Nó hẳn là đáng sợ. Nó như thế nào? Đó là một trải nghiệm đáng sợ và đáng lo ngại khi mặt đất bắt đầu rung chuyển. Làm thế nào chúng ta có thể an toàn trong một trận động đất? Điều quan trọng là drop, cover, and hold on. Đặt dưới một mảnh đồ nội thất chắc chắn và bảo vệ đầu và cổ của bạn. Chúng ta nên làm gì sau khi rung lắc dừng lại? Sau khi cơn rung dừng lại, chúng ta nên kiểm tra các chấn thương và mối nguy hiểm tiềm ẩn trong môi trường xung quanh. Có biện pháp nào chúng ta có thể thực hiện để chuẩn bị cho một trận động đất không? Vâng, chúng ta nên có một bộ dụng cụ khẩn cấp với các nhu yếu phẩm như thức ăn, nước uống và đèn pin. Còn việc bảo vệ đồ đạc và đồ vật nặng trong nhà của chúng ta thì sao? Bảo vệ chúng để ngăn chúng rơi trong trận động đất là một ý tưởng hay. Có dấu hiệu cảnh báo nào trước khi động đất xảy ra không? Không phải lúc nào cũng vậy, nhưng đôi khi động vật có thể cư xử bất thường hoặc có thể có những chấn động nhỏ, được gọi là rung động. Làm thế nào để các nhà khoa học đo kích thước của một trận động đất? Các nhà khoa học sử dụng thang Richter hoặc thang độ lớn Moment để đo cường độ của một trận động đất. Động đất có thể gây ra các mối nguy hiểm khác không? Vâng, động đất có thể gây ra sóng thần, sạt lở đất và thậm chí các tác động thứ cấp như hỏa hoạn.
Điều quan trọng là phải chuẩn bị và thông báo về an toàn động đất. Chắc chắn rồi. Biết phải làm gì có thể cứu sống và giảm thiểu thiệt hại. Chúng ta có thể làm gì để hỗ trợ các cộng đồng bị ảnh hưởng bởi động đất? Quyên góp cho các tổ chức có uy tín hoặc tình nguyện có thể giúp cung cấp hỗ trợ và cứu trợ cho những người có nhu cầu. Điều quan trọng là phải đến với nhau và hỗ trợ lẫn nhau trong những thời điểm khó khăn. Chắc chắn rồi. Sự thống nhất và khả năng phục hồi là chìa khóa để phục hồi sau tác động của động đất. Hãy cập nhật thông tin và truyền bá nhận thức về an toàn động đất, Anna. Đúng vậy, John. Sự chuẩn bị và kiến thức có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong các khu vực dễ bị động đất. Bài 16. Muỗi không gây phiền nhiễu sao? Anna, con muỗi không gây phiền nhiễu sao? Vâng, nó có thể khá khó chịu. Tôi luôn bị muỗi đốt trong mùa hè. Tôi cũng vậy, vết cắn của họ ngứa rất nhiều. Bạn đã tìm thấy bất kỳ cách hiệu quả nào để xua đuổi muỗi chưa? Sử dụng thuốc xịt chống muỗi giúp ích một chút. Tôi cũng sử dụng màn chống muỗi khi ngủ. Đó là một ý tưởng tốt để tránh xa chúng vào ban đêm. Tôi ước có một cách để loại bỏ muỗi hoàn toàn. Sẽ thật tuyệt, nhưng chúng là một phần tự nhiên của hệ sinh thái. Tôi đoán chúng ta phải tìm cách để cùng tồn tại với họ. Chắc chắn, hãy tập trung vào việc giảm thiểu tác động của chúng. Tôi sẽ đảm bảo giữ môi trường xung quanh sạch sẽ và loại bỏ nước tù đọng. Điều đó rất quan trọng vì muỗi sinh sản trong nước đọng. Chúng ta cũng nên mặc áo dài tay và quần để bảo vệ bản thân. Điểm tốt, che đậy có thể giúp giảm muỗi đốt. Bất chấp sự khó chịu của chúng, muỗi nhắc nhở chúng ta đánh giá cao sự đa dạng của côn trùng. Đó là sự thật, chúng có vai trò của chúng trong hệ sinh thái. Hãy chủ động trong việc bảo vệ bản thân khỏi muỗi. Đồng ý, và hãy tận hưởng không gian ngoài trời trong khi thực hiện các biện pháp phòng ngừa cần thiết. Cảm ơn vì đã thảo luận về điều này, Anna. Thật tốt khi chia sẻ chiến lược. Chào mừng bạn, John. Cùng nhau, chúng ta có thể giảm thiểu sự khó chịu của muỗi. Chắc chắn rồi. Chúc một ngày tốt lành, Anna. Anh cũng vậy, John. Chăm sóc và không có muỗi. Bài 17. Tôi nghĩ cuốn sách nằm trên bàn của tôi. Anna, tôi nghĩ cuốn sách nằm trên bàn của tôi. Bạn có chắc không? Bạn đã kiểm tra ở đó chưa? Tôi chưa kiểm tra, nhưng tôi nhớ đã để nó ở đó. Chúng ta hãy đi và xem nó có thực sự trên bàn của bạn không. Ý tưởng hay, chúng ta hãy cùng nhau đi và tìm hiểu. Nhìn kìa, đây rồi, cuốn sách thực sự nằm trên bàn của bạn. Ồ, tuyệt vời. Tôi rất vui vì tôi đã tìm thấy nó. Cảm ơn, Anna. Chào mừng bạn, John. Tôi rất vui vì chúng tôi đã xác định được nó. Tôi đánh giá cao sự giúp đỡ của bạn. Bây giờ tôi có thể tiếp tục đọc. Thưởng thức bài đọc của bạn, John. Hãy cho tôi biết nếu bạn cần bất cứ điều gì khác. Tôi sẽ. Cảm ơn một lần nữa, Anna. Bạn là một người bạn tuyệt vời. Không sao đâu, John. Tôi luôn ở đây để hỗ trợ bạn.
Tôi may mắn có bạn như một người bạn. Chúc một ngày tuyệt vời. Anh cũng vậy, John. Hãy chăm sóc và thưởng thức cuốn sách của bạn. Bài 18. Tôi chỉ cần ngủ. Anna, tôi chỉ cần ngủ thôi. Tôi hiểu, John. Chắc hẳn bạn đã mệt rồi. Vâng, tôi đã có một ngày dài và có thể nghỉ ngơi một chút. Hãy ngủ trưa nếu bạn có thể. Nó có thể giúp trẻ hóa bạn. Nghe có vẻ như là một ý tưởng hay. Tôi sẽ tìm một chỗ thoải mái. Đảm bảo đặt báo thức nếu bạn có bất kỳ nghĩa vụ nào sau này. Tôi không muốn ngủ quá lâu. Cảm ơn, Anna. Không sao đâu, John. Mọi người đều cần nghỉ ngơi để nạp năng lượng. Tôi đánh giá cao sự hiểu biết của bạn. Chúc một ngày tốt lành, Anna. Anh cũng vậy, John. Hãy tận hưởng giấc ngủ trưa của bạn và chăm sóc bản thân. Cảm ơn, Anna. Hẹn gặp lại sau. Tạm biệt, John. Hãy chăm sóc và ngủ ngon. Bài 19. Áo khoác của bạn trông tuyệt vời. Anna, áo khoác của bạn trông tuyệt vời. Cảm ơn, John. Tôi cũng thực sự thích nó. Màu sắc và phong cách phù hợp với bạn một cách hoàn hảo. Tôi rất vui vì bạn nghĩ như vậy. Đó là một trong những chiếc áo khoác yêu thích của tôi. Bạn lấy nó ở đâu? Tôi cũng có thể muốn lấy một cái. Tôi đã mua nó từ một cửa hàng địa phương ở trung tâm thành phố. Tôi sẽ phải kiểm tra nó. Đó là một lựa chọn thời trang tuyệt vời. Cảm ơn, John. Tôi đánh giá cao lời khen ngợi. Bạn có một phong cách tuyệt vời, Anna. Điều đó có ý nghĩa rất lớn từ anh, John. Cảm ơn bạn. Chào mừng bạn, Anna. Tiếp tục lắc cái áo khoác đó. Tôi chắc chắn sẽ. Cảm ơn một lần nữa, John. Bất cứ lúc nào, Anna. Chúc một ngày tuyệt vời. Anh cũng vậy, John. Hãy chăm sóc và giữ thời trang. Sẽ làm được. Hẹn gặp lại, Anna. Tạm biệt, John. Chúc một ngày tuyệt vời. Bài 20. Ngày mai chúng ta có một khởi đầu rất sớm. Anna, ngày mai chúng ta sẽ bắt đầu rất sớm. Ồ, thật à? Chúng ta cần thức lúc mấy giờ? Chúng ta phải thức dậy lúc 5 giờ sáng để bắt chuyến bay. Đó là khá sớm. Tối nay chúng ta nên đi ngủ sớm. Tôi đồng ý, chúng ta cần nghỉ ngơi đầy đủ cho hành trình. Hãy đảm bảo đặt nhiều báo thức để thức dậy đúng giờ. Ý hay, tôi không muốn ngủ quá mức và bỏ lỡ chuyến bay. Chúng ta cũng nên đóng gói hành lý tối nay để tiết kiệm thời gian vào buổi sáng. Chắc chắn rồi. Hãy chuẩn bị mọi thứ tối nay. Tôi sẽ làm một danh sách kiểm tra để đảm bảo chúng tôi không quên bất cứ điều gì. Thật là thông minh. Nó sẽ giúp chúng ta có tổ chức. Ngày mai sẽ là một ngày dài, nhưng nó sẽ đáng giá. Tôi đang mong chờ chuyến đi của chúng tôi. Nó sẽ là một cuộc phiêu lưu thú vị. Tôi đồng ý, hãy có một giấc ngủ ngon và sẵn sàng cho ngày mai. Nghe giống như một kế hoạch.
Chúc một đêm vui vẻ, Anna. Anh cũng vậy, John. Ngủ ngon và gặp lại bạn vào buổi sáng. Hẹn gặp lại vào ngày mai, Anna. Du lịch an toàn.